Hello, hello. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của HasGame. Và trong video clip ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ bộ kỹ năng của một sĩ quan không quân sẽ gia nhập cho lực lượng không quân của chúng ta trong thời gian sắp tới. Chúng ta sẽ cùng xem anh chàng dành cho đơn vị máy bay tiêm kích sẽ có bộ kỹ năng như thế nào. Và đừng quên để lại cho mình một like, share và comment những cái ý kiến, những cái suy nghĩ của các bạn về anh chàng này ở phần bình luận. Còn bây giờ, let's go! Rồi, đợt sự kiện sắp tới chúng ta sẽ có một cái gói hàng để có thể mua được các tượng vàng của một anh chàng sĩ quan không quân mới với giá là 499 kim cương. Chúng ta sẽ có cơ hội được sở hữu 6 tượng vàng của anh chàng này. Thì nhìn vào cái thiết kế, chúng ta có thể thấy anh chàng này sẽ có hai cái thuộc tính là dành cho máy bay tiêm kích, dành cho các chiếc tiêm kích và có khả năng sử dụng kỹ năng. Bên cạnh đó chúng ta cũng có một cái biểu tượng màu vàng khá là quen thuộc giống như của cô nàng Dạ Oanh chúng ta đã gặp trước đó một vài bản cập nhật màu vàng này. Thì đây là cái biểu tượng để cho chúng ta thấy được rằng sĩ quan này có khả năng được tiến hóa, được nâng cấp từ thế hệ thứ 1 lên thế hệ thứ 5 đối với những cái máy chủ đạt được 75 ngày. Điều đó là chúng ta cũng có cơ hội để tiếp cận anh chàng này từ rất sớm. Sau đó nó có giá trị đến sau 75 ngày đều có giá trị cả. Đây là một cái lối đi rất là hợp lý của nhà phát hành khi tạo ra những cái sĩ quan có giá trị sử dụng lâu dài giống như trường hợp của Dạ Oanh. Và bây giờ chúng ta có thêm một sĩ quan dành cho các đơn vị tiêm kích. Rồi không để các bạn đợi lâu, chúng ta sẽ cùng xem bộ kỹ năng của anh chàng này như thế nào nhé. Phần thiết kế của anh chàng này đang được lái một chiếc tiêm kích trong buồng lái ở trong một cái bầu trời màn đêm. Đấy, còn đây là trạng thái bình thường. Anh ta đang đứng cầm cái mũ của lực lượng không quân thôi. Có ống nhòm ban đêm này, nhìn ban đêm. Cái kiểu thiết kế này là giống như là những sĩ quan của người Anh, Felix Vogel. Rồi kỹ năng nào? Kỹ năng của anh chàng này thì sẽ có kỹ năng chiến thuật. Đó là khi mà đơn vị máy bay tiêm kích của anh chàng này tham gia vào trong giao tranh với một kẻ địch khác thì cứ mỗi 4 giây nó sẽ gây ra được một lượng sát thương cho kẻ địch với cái hệ số là 900. Nhớ nhá, 4 giây sẽ gây ra hệ số sát thương 900 và có 25% cơ hội giảm tốc độ hành trình bay của đối phương đi 25% trong 4 giây. 25% cơ hội giảm tốc độ hành trình bay đi 25% trong 4 giây. Cái kỹ năng này nó gần giống với kỹ năng của anh chàng cánh kiếm. Khi mà nó có khả năng giảm tốc độ bay hành trình đi. Anh chàng cánh kiếm của chúng ta là 75% cơ hội giảm 50% tốc độ bay. Còn đây là chỉ có 25% cơ hội giảm 25% tốc độ bay. Và nếu như đơn vị của anh chàng này có độ bền là thấp hơn 75% thì nó gây ra được một lượng sát thương với hệ số sát thương kỹ năng tăng thêm 15% nữa. Nâng tổng số hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 1035 điểm nữa. Và cái này nó chỉ thua so với anh chàng cánh kiếm của mình. Đấy, đang có là 1100 điểm. Đó. Ok. Rồi, cái kỹ năng thứ hai là kỹ năng cân bằng. Đây là kỹ năng mà có thể được học cho tất cả các lực lượng không quân. Đấy, là tăng cường sát thương cơ bản lên 12,5% và tăng cường kháng sát thương thêm 12,5% nữa. Kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng đặc biệt, cũng có thể được học cho tất cả các loại không quân, lực lượng không quân. Đó là tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 40%. Và nếu như độ bền của cái đơn vị lính đó được giảm, của đơn vị lính của mình ấy bị giảm xuống dưới 75% thì nó lại tiếp tục
tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên thêm 15% nữa, nâng tổng số lượng sát thương kỹ năng sĩ quan sẽ được cộng thêm là 55% so với cái chỉ số ban đầu là 1035 điểm, nhân thêm 55% nữa, một cái con số, một cái hệ số rất lớn, có phải không các bạn? Và như vậy chúng ta thấy cái bộ kỹ năng của anh chàng này nó gần giống với những kỹ năng ở những cái trò chơi MOBA, khi mà lượng độ bền, lượng HP càng thấp thì tỷ lệ đánh, sức đánh càng khỏe. Nó đâu đó nó giống, nó liên hệ, nó khiến mình liên hệ đến anh chàng Lữ Bố ở trong một số các cái trò chơi game Tam Quốc ấy nhỉ. Khi mà lượng quân ta càng ít thì sức chiến đấu của anh chàng Lữ Bố càng cao. Rồi, kỹ năng thứ tư là một kỹ năng đặc biệt khác, nhưng mà chỉ được học cho các những lực lượng tiêm kích khác thôi. Đó là gì? Tăng cường chỉ số nghênh kích của đơn vị máy bay này lên 30% điểm, và kháng sát thương nghênh kích. Đấy, kháng cái phần nghênh kích này thêm 30% nữa. Chỉ số này cực kỳ lớn các bạn ạ. Và cộng thêm cái phần kháng, nếu như chúng ta học các kỹ năng mà kháng nghênh kích này, đấy, nên đến tổng số 95% kháng nghênh kích. Sau đó lại còn cộng thêm cái phần kháng nghênh kích của cái sĩ quan đây nữa, lên với 145% kháng nghênh kích. Cực kỳ khỏe và cực kỳ trâu bò. Đó. Đúng không? Kinh lắm. Nghe là đã thấy quá là khỏe. Overpower. Đó. Và kỹ năng đặc biệt, khi mà chúng ta nâng cấp tất cả những kỹ năng này lên level 5 thì có thể đánh thức được anh chàng này với kỹ năng thức tỉnh, là một kỹ năng bị động khác. Đó là khi được triển khai trên các đơn vị máy bay chiến đấu và những đơn vị này tấn công kẻ địch thì sẽ giảm kháng sát thương của kẻ địch đi 15% trong 4 giây. Đó, cứ tấn công là đã giảm kháng gì rồi, không có tỷ lệ gì cả, giảm luôn 15% kháng sát thương đi 4 giây. Và nếu như mà mục tiêu đang bị làm chậm thì có thể nhận thêm cái phần giảm kháng này lên đến 20% nữa, nâng tổng số khả năng bị giảm kháng sát thương là 35%. Và nhìn vào cái bộ kỹ năng này thì mình thấy ngay anh chàng này sinh ra là để đi kèm với anh chàng cánh kiếm này, để tận dụng tối đa cái kỹ năng giảm kháng sát thương. Để tận dụng tối đa cái kỹ năng giảm tốc độ bay hành trình của đối phương đi. Anh chàng này có 75%, cộng thêm 25% cơ bản của chính sĩ quan chúng ta đang xem xét. Đó. Và giảm tốc độ bay hành trình đi rồi. Sau đó là chúng ta có khả năng giảm tiếp kháng của đối phương đi. Như vậy là khiến cho mục tiêu vừa bỏ chạy nhưng mà lại cũng bị dính nhiều sát thương hơn. Đồng thời hai cái sĩ quan này có cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan cho các lực lượng tiêm kích. Thế thì mình sẽ có thể hình dung ngay ở trong đầu một cái lối học tập kỹ năng sĩ quan dành cho cả hai cái sĩ quan này như thế này. Rồi, trên màn hình là mình sẽ đưa cho các bạn một cái lối học tập kỹ năng dành cho các chiếc tiêm kích của sư đoàn tiên phong, khi chúng ta tận dụng tối đa cái khả năng tăng nghênh kích. Đấy, tăng cái lượng nghênh kích của cả sĩ quan, và từ cái bộ kỹ năng mà chúng ta học đấy, thì nó sẽ tăng cái chỉ số nghênh kích này lên rất nhiều. Và đặc biệt khi các bạn triển khai cho các đơn vị máy bay tiêm kích của sư đoàn tiên phong, nó đã có cái hệ số nghênh kích rất lớn, thì chúng ta có thể học tập những kỹ năng giống như ở trên màn hình mà các bạn đang được nhìn, vừa tăng hỏa lực lên 35% để chúng ta tận dụng tối đa cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan của cả hai sĩ quan này. Đó. Đồng thời chúng ta học tập kỹ năng tăng cường cái chỉ số nghênh kích 35% của cô nàng nài ngựa, cộng với lại 50% của anh chàng cáo bạc. Đấy. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể học thêm một cái kỹ năng kháng sát thương nghênh kích, kháng cái nghênh kích của anh chàng đại bàng này, để chúng ta có khi mà tham gia vào giao tranh đối với kẻ địch thì mình sẽ bị giảm ít sát thương hơn. Ok, thì đây là dành cho những cái chiếc tiêm kích của sư đoàn tiên phong, khi chúng ta có thể thực hiện bay cùng đồng đội để bắn ké vào các mục tiêu của kẻ địch. Trường hợp thứ hai là khi các bạn triển khai hai anh chàng này dành cho đơn vị máy bay
của đảng trật tự thì chúng ta có thể học theo cái lối chơi là tăng cường cái mặt độ bền và hỏa lực để chúng ta tận dụng được các kỹ năng, cái hệ số kỹ năng sĩ quan của cả hai sĩ quan này. Khi mà lượng hỏa lực càng cao thì nó sẽ gây ra sát thương càng lớn. Thì ví dụ các bạn có thể học theo cái cách mà mình đang đưa ra cho các bạn ở trên màn hình. Đầu tiên là chúng ta sẽ học một kỹ năng tăng cường 20% sát thương tấn công, và đồng thời khi tấn công vào mục tiêu có khiên. Bởi vì đa phần là bây giờ rất nhiều người chơi người ta sử dụng các cái sĩ quan, ví dụ như là cáo bạc hoặc là xà vương. Cặp đôi này nó tạo ra khiên rất lớn, rất nhiều. Cho nên là khi mà chúng ta tấn công vào những cái sĩ quan có khiên như vậy thì đối phương sẽ phải nhận thêm 20% nữa, nâng tổng số sát thương bị nhận thêm là 40% sát thương. Chúng ta cũng học thêm một cái kỹ năng tăng cường 35% hỏa lực và 15% độ bền. Cái độ bền này cực kỳ tốt để khi mà cái đơn vị máy bay tiêm kích của bản thân mình bị giảm xuống 75% độ bền tổng, thì mặt bằng chung là do chúng ta được cộng thêm 15% hoặc là cộng thêm từ các cái bộ kỹ năng khác, nó nâng cái lượng độ bền lên cao hơn. Ví dụ nếu như chúng ta chỉ có 1.000 thì giảm xuống 75% là chúng ta còn có 750. Nhưng nếu như chúng ta có lượng độ bền là 1.200 chẳng hạn, thì khi giảm 75% thì số còn lại chúng ta vẫn lớn hơn là 750, có đúng không ạ? Đó, thì nó khiến cho chúng ta đỡ bị hao hụt các chiếc tiêm kích bay ở trên bầu trời, thì lượng hỏa lực gây ra nó vẫn to hơn. Đó, ý là như vậy. Còn anh chàng này chúng ta cũng có thể học kỹ năng hỏa lực là 30% của anh chàng đôi cánh tự do, một trong số những kỹ năng rất rẻ. Còn nếu như chúng ta không có thì chúng ta có thể thay thế bằng một kỹ năng tăng cường 20% sát thương khác mà các bạn đang có ở trong đội hình, tùy thuộc vào điều kiện của các bạn. Còn chúng ta cũng có thể tăng cường thêm hỏa lực 20% và độ bền 20% của cô nàng nài ngựa. Đấy, nâng tổng số lượng hỏa lực được cộng thêm rất nhiều và lượng độ bền được cộng thêm rất nhiều. Cộng thêm cái lượng độ bền, tỷ lệ né của cái đơn vị máy bay của đảng trật tự, nó sẽ giúp cho các chiếc máy bay của các bạn nó sẽ cứng cáp hơn, đồng thời tận dụng tối đa sức mạnh từ hỏa lực của cả hai sĩ quan. Ok, rồi trên đây chỉ là một vài cái gợi ý để dành cho các bạn có thể phối hợp được cặp đôi sĩ quan này và tận dụng tối đa cái năng lực của nó khi mà chúng ta tham gia giao tranh ở trên bầu trời. Ok, còn cái câu hỏi tiếp theo là anh chàng này là miễn phí hay là mất phí, cái này chúng ta sẽ cần phải đợi thêm. Coi như đó là một bí ẩn để chúng ta cần phải tìm lời giải đáp. Rồi, quan điểm của các bạn như thế nào về anh chàng này, và các bạn sẽ đánh thức anh chàng này nếu như nó là miễn phí ngay khi có thể, hay là các bạn sẽ dùng sĩ quan khác? Hãy để lại phần bình luận để chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Đừng quên để lại cho mình một like, share và subscribe channel. Đồng thời có thể là ủng hộ mình bằng cách tham gia chương trình hội viên của Hatch Game thì càng tốt. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye!